Xin chào các bạn, đây là Nancy. Ngày hôm nay Nancy muốn chia sẻ về đề tài những ưu điểm ở bên Mỹ này. Thì bây giờ Nancy sẽ bắt đầu chia sẻ ha. Xin mời các bạn. Bao gian nan lầm than, khó khăn thử thách cho ta lớn dần, vấp ngã không làm ta chùn chân, luôn mạnh mẽ đứng lên. Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của Nancy. Và ngày hôm nay Nancy muốn chia sẻ về đề tài những ưu điểm và nhược điểm của đời sống ở bên Mỹ này, những cái văn hóa nó ra sao và thường ngày đó mình khác biệt như thế nào của người Mỹ và người Việt. Nancy cũng không biết là đếm hết bao nhiêu cái ưu điểm, nhưng mà bây giờ Nancy nói cái ưu điểm ha. Là thứ nhất, nếu mà là bạn là thường trú dân ở đây á, thì sẽ thứ nhất là được tự do nè. Nếu mà bạn có hộ chiếu Mỹ thì bạn có thể đi bất cứ nước nào mà Mỹ có liên kết ha. Là cái đó là rất là nhiều khi cái quan trọng là nhờ lúc mà mình đi du lịch đó, nhiều cái nước á, là mình phải xin visa. Thì nếu mà đối với người Mỹ thì đa số là mấy cái nước mà tân tiến đó thì người ta không có cần người Mỹ phải làm visa, cho nên cái đó rất là tiện lợi. Giống như là Nancy thường đi qua bên châu Âu, thì nếu mà là đi châu Âu á mình đâu có cần phải xin visa đâu, mình cứ đi thôi. Hay là bên mấy cái nước mà người Việt của mình nó bắt buộc phải lấy visa đó, mà Mỹ thì không cần, cho nên rất là tiện lợi. Đi cái đó là tiện lợi, mới đỡ tốn tiền và đỡ tốn thời gian nữa. Cái thứ hai là bên Mỹ thì dĩ nhiên là tiền đô nó nhiều hơn. Lợi thế là nhiều chỗ đó cầm tiền đô đi đâu cũng rất là sướng luôn. Nhiều chỗ qua mấy cái nước lớn á, mình không có cần phải đổi tiền, và nếu mà có đổi tiền chăng nữa đó nó cũng rất là lợi ha. Tại vì tiền đô đa số là đi đâu người ta cũng lấy tiền đô hết, cho nên cái tiền đô nó rất là thoải mái. Nếu mà có tiền đô thì người Việt hay Mỹ gì cũng vậy. Nếu mà có tiền đô là đi, nhưng mà nói là cái lợi thế của Mỹ đó là tiền đô. Rồi mấy cái nước giống như là mấy nước nhỏ gần lân cận ở đây đó là người ta dùng tiền đô luôn, chứ không có cần phải đổi nữa, cho nên rất là tiện lợi. Rồi cái thứ ba đó là về y tế. Thì nói chung là y tế bên Mỹ này á, là nếu mà mình có bảo hiểm, mình mua bảo hiểm á, thì lúc mà mình tùy theo cái loại bảo hiểm nha. Ở trong công sở đó là người ta thường á, nếu mà đi làm á, thì người ta thường cho mình bảo hiểm, thì mình cũng phải đóng á, nhưng mà đóng một phần nào đó thôi. Rồi ở trong công sở chủ của mình sẽ đóng, công ty của mình sẽ đóng một nửa phần hơn. Thì nói chung á, là về y tế rất là thuận tiện. Mình muốn đi trước khi mà nói đó. Còn nữa đó là về những cái y tế, thì y tế ở đây nó rất là không có bằng Canada, nhưng mà y tế ở đây cũng rất là được. Khi mà mình có cái thẻ bảo hiểm á, khi mà mình có đầy đủ bảo hiểm thì mỗi lần mà đi nhà thương á, thì mình không có phải lo ngại những cái chi phí của nhà thương. Thì bảo hiểm của mình sẽ thanh toán những cái khoản đó ha. Rồi còn nếu mà những người nào á, mà không có đi làm á, mà không có tên tiền đi làm á, thì họ cũng, chính phủ có những cái chương trình cho những người già, có những cái chương trình cho những người đi làm mà có lương ít á, thì họ cũng được phụ trợ rất là nhiều. Những cái chương trình đó lên Nancy không có rành, cho nên tại vì từ hồi mà Nancy ra trường đến giờ chưa có bao giờ lãnh những cái thứ đó, hoặc là để ý gì mấy cái đó, cho nên không có rành. Nhưng mà chỉ biết á, là bên nước Mỹ này á, là có các bạn cũng biết là nước Mỹ có 50 tiểu bang nha. 50 tiểu bang nó rất là lớn. Việt Nam mình nó chỉ là một trong những tiểu bang nhỏ nhất ở nước Mỹ thôi, cho nên cái lợi thế đó là nếu mà nhất là lúc mà về sinh sống á, có nghĩa là nếu mà mình không thích cái tiểu bang này á, thì mình có thể dọn đi bất cứ cái tiểu bang nào ở trên nước Mỹ ha, không có cần phải trình giấy tờ hay là làm thủ tục gì.
phiền phức hết. Đó là rồi cái nữa là Nancy rất là thích cái đó là trên nước Mỹ này có 50 tiểu bang, có từ tiểu bang lạnh cho tới tiểu bang nóng, có tiểu bang vừa vừa tới tiểu bang có núi đẹp, có thung lũng đẹp, hay là có đầy đủ hết, có biển đẹp. Giống như là ngày xưa đó Nancy ở trên tiểu bang gần New York đó, gần ngay chỗ tòa Bạch Ốc đó, thì trời nó rất là lạnh. Lạnh đó thì tuyết các bạn cũng biết là chắc Việt Nam chưa thấy tuyết, nhưng mà ở bên Mỹ này tuyết có thể lên tới cái đầu gối của mình á. Lúc nào mà bị bão hay gì đó, trời ơi là tuyết là thôi là mệt luôn á. Tại sao Nancy phải dọn về Florida? Florida là một vùng rất là ấm và biển rất là đẹp. Thì đó là như vậy đó, là tại lúc trước Nancy ở trên cái tiểu bang quá lạnh đi, và mùa đông á là đa số là mùa đông hết rồi, cho nên đâu có thời gian mà chơi mấy cái trò chơi của nhiệt đới. Thì cho nên lạnh, và mỗi lần lạnh thì bạn cũng biết là rất là khó chịu. Đi làm sáng sớm mở cửa ra là phải đi cào tuyết, nếu mà có tuyết cào xong xuôi là cũng mệt rồi. Rồi con cái thường bị ốm nhiều hơn, bị bệnh nhiều hơn, tại vì ở trên vùng lạnh á thì cái hô hấp của mấy đứa nhỏ nó còn yếu, cho nên thường là nếu mà mấy đứa nhỏ mà ngủ không đủ á là bắt đầu là các bạn thấy đó là có dấu hiệu của mấy đứa nhỏ sẽ bị bệnh á. Cho nên mấy bạn nào thì nói với mấy đứa nhỏ đó là nó dễ bệnh hơn ở trên vùng lạnh hơn là vùng ấm ha. Thì mỗi một chỗ nó có một cái nhược điểm và ưu điểm khác nhau. Mỗi một cái tiểu bang rất là lớn, cho nên có rất là nhiều cái nhược điểm và ưu điểm khác nhau. Mỗi chỗ nó mỗi khác ha. Vừa về y tế, về luật pháp, về nhà cửa, về giống như là trả tiền thuế đất, thuế nhà, rồi mỗi chỗ đó thì cái sinh sống nó khác nhau, cái tiền chi phí nó khác nhau, rồi cái thuế nó khác nhau. Nói chung là mỗi một tiểu bang, mỗi một thành phố nó đều khác hết trơn á. Thì nếu mà nói chung là công ăn việc làm thì tùy theo cái ngành nghề. Nếu mà cái ngành nghề nào mà thích hợp với mình thì mình hãy đi tìm cái tiểu bang hay là cái thành phố nào mình thích mình ở. Thì giống như Nancy nói 50 tiểu bang, cho nên nó rất là lớn, và mình muốn lựa cái tiểu bang nào cũng được hết trơn, không có phải phiền phức, miễn sao là mình không có sợ trở ngại thôi, là dọn dẹp rồi đi. Nói chung là Nancy cũng đi du lịch được nhiều nơi, và cũng biết chỗ nào mình thích và chỗ nào mình hợp để sống lâu, để sống trong một thời gian dài, đó là xây dựng tổ ấm của mình và sự nghiệp. Thì về địa lý về địa lý là các bạn biết nhiều khi ở Việt Nam mình đó không có để ý, hay là không có hiểu rành về cái địa lý ở bên Mỹ này. Thì tại vì nước Mỹ nó rất là lớn, cho nên nhiều lúc mà bị bão tuyết hay là bị lụt hay là bị này kia đó, là mỗi cái tiểu bang, một cái thành phố nó khác nhau. Thì nếu mà có chuyện gì xảy ra giống như ở Florida thì ở trên New York người ta đâu có bị ảnh hưởng gì đâu. Tại vì nếu mà từ ở Florida mà phải lên tới New York là phải lấy máy bay đi cả tới 3 tiếng rưỡi tùy theo chuyến. Thì bạn nói với Nancy đó là ủa vậy bên Nashville, Tennessee đang có vụ nổ súng rồi cái này kia đó, thì ở bên Florida có bị ảnh hưởng không? Thì dĩ nhiên là Florida không ảnh hưởng, trừ khi là ở bên đó dùng hỏa tiễn hoặc là dùng tên lửa để bắn qua đây thì chắc là có ảnh hưởng. Chứ còn ở ngoài mỗi một cái tiểu bang nó rất là xa nhau, không có gần, cho nên có chuyện gì ở một cái tiểu bang này nó sẽ không có ảnh hưởng lên cái tiểu bang khác. Cho nên còn từ mà New York mà bay qua Cali là New York là ở một cái góc bên hướng Bắc, còn ở Cali là một cái góc ở bên hướng Tây, Nam, Bắc. Đúng rồi. Thì New York là ở bên hướng Bắc ha, rồi còn Cali ở bên hướng Tây, mà nó cách nhau khoảng 5 tới 7 tiếng đi máy bay. Thì nếu mà có chuyện động đất ở bên Cali thì ở bên New York không có bị ảnh hưởng gì hết. Hoặc là nếu mà có động đất ở bên Cali thì ở bên Florida của Nancy sẽ cũng không có ảnh hưởng gì hết, trừ khi nào mà một cái gì xảy ra rất là lớn, một cái gì nó
nó ghê gớm lắm. Thì với ảnh hưởng tới nhân loại thì chắc là các tiểu bang đều bị ảnh hưởng hết. Chắc là ảnh hưởng là gì nè, ảnh hưởng thuế. Tại nếu mà tổng thống Mỹ mà kêu là tăng thuế thì cái tiểu bang nào cũng bị thuế hết. Cái đó là ảnh hưởng hết. Nói chung là như vậy. Hoặc là những cái luật lệ nào á mà là nó là chính phủ đưa ra thì ảnh hưởng hết tất cả những cái tiểu bang, thì 50 tiểu bang sẽ bị ảnh hưởng. Nhưng mà cũng tùy nha, nhưng mà nói chung là chỉ có vậy mới bị ảnh hưởng thôi, chứ còn ngoài nếu mà thiên tai hoặc là những cái gì đó mà xảy ra trong một cái tiểu bang hoặc trong thành phố thì chỉ có thành phố đó bị ảnh hưởng thôi, chứ còn mấy thành phố khác ít khi bị ảnh hưởng lắm. Tại vì mỗi cái tiểu bang và mỗi thành phố nó rất là xa nhau nha. Nói chung là ở bên Mỹ này các bạn không sợ đói đâu, chỉ sợ lười thôi. Là nếu mà có 50 tiểu bang công ăn việc làm rất là nhiều. Nếu mà trừ khi nào là mình kén chọn thôi, giống như cái ngành nghề của mình đó, mình không có tìm được chỗ này thì mình có tìm chỗ khác. Nhưng mà nhiều khi mình lười, mình không có dọn đi chỗ mấy cái tiểu bang khác hoặc thành phố khác, vì nếu giống như là mình có cái suy nghĩ, cái suy tư là mình đã quen cái cuộc sống ở một cái chỗ nào đó rồi đó, mình lười mà không chịu đi thì cái đó là lỗi của mình thôi, chứ còn ở bên đây là không sợ đói ha. Một á, là bạn giàu ơi là giàu, hai là bạn nghèo ơi là nghèo, ba nếu mà bạn mà ở trung bình giống như Nancy á thì là sẽ mệt lắm. Tại vì biết sao, nghèo á không có gì á thì chính phủ sẽ giúp rất là nhiều thứ. Còn khi mà mình giàu thì mình không cần gì hết, có nghĩa là mình tự mình ấy cho mình rồi, mình chi phí mà mình trả hết cho mình rồi, cho nên không sao. Nhưng mà còn nếu mà ở trung bình á, là thứ nhất là bị đóng thuế nhiều ha, rồi không có được nhiều cái quyền lợi về chính phủ mà giúp đỡ đó. Tại vì nói là mình đã đi làm, tiền lương cũng khá rồi và cũng đủ chăm sóc cho mình, thì nói chung là không có dư dả giống như là mấy người giàu thôi. Nhưng mà cuộc sống thì cũng khá giả, cũng được, cũng tương đối là có nhà, có xe, có nói chung là tiện nghi đầy đủ, cho nên nó gọi là middle class đó. Là middle class là nếu mà ở chung là thôi là bị phiền phức nhiều lắm. Là đóng thuế rồi không có được lợi thế nhiều. Nhưng mà phải chịu thôi, mình không có được giàu lắm, nhưng mà cũng hơn là mình không có nghèo lắm, cho nên cũng không có phải bị vô mấy cái hoàn cảnh mà thiếu thốn nhiều. Còn về đường cộ thì các bạn cũng biết là chính phủ Mỹ thì mình đóng thuế, cho nên họ luôn luôn giữ những cái đường xá cho nên rất là sạch sẽ, và cũng là tùy theo tiểu bang và tùy theo thành phố nha, chứ không phải là chỗ nào nó cũng sạch sẽ, chỗ nào nó cũng tươm tất. Ở Florida này á, là tương đối sạch sẽ, là tại vì khu này là khu du lịch, cho nên các bạn cũng biết là khi nào mà ở mấy khu du lịch đó thì chính phủ rất là nghiêm ngặt để cho giữ cho du khách tới, chứ còn nếu không á, thì làm sao mình có thể ấy tiền của du khách. Còn cái lợi thế nữa là mấy cái chỗ mà du khách đó, có ít tiểu bang là không có phải đóng thuế tiểu bang với đóng thuế thành phố. Thì tại vì ở đây du khách tới đó, có nhiều người thắc mắc là tại sao bên Mỹ giàu như vậy mà tại sao mà cũng có người ăn xin, rồi có người ngủ ngoài đường đó, vô gia cư. Trời ơi, cái đó là tại vì họ lựa chọn như vậy thôi, chứ còn nếu mà họ muốn thì cũng có chính phủ giúp đỡ họ trong một cái thời gian nào đó. Với lại cái nữa là nhiều khi mấy cái người mà ngủ ngoài đường á, là cái lý do là họ bị tâm thần ha. Cái thứ hai nữa là họ lười. Cái thứ ba đó là họ uống rượu nhiều lắm, bị uống rượu rồi bị nghiện đó, cho nên họ không có thể nào mà sống chung với tập thể. Tại vì trong mỗi thành phố, mỗi tiểu bang là có cái nhà tập thể để cho những người vô gia cư ở trỏng. Thì có một lần Nancy cũng nói chuyện với mấy người vô gia cư đó, thì họ nói là họ ở trỏng họ phức tạp lắm. Nói chung ở thì dĩ nhiên ở đông người thì phức tạp rồi, đi ngủ rồi cái gì cũng phải xếp hàng hết trơn á. Thì đi nhà vệ sinh, đi tắm
tắm đi này kia thì mỗi người có một cái quy định khác nhau, thì ở chung đông người thì phức tạp, cho nên họ không có thích gò bó như vậy, cho nên họ cuốn gói ra gầm cầu, hoặc là cuốn gói ra những cái công viên, hoặc là những cái chỗ nào mà họ thích. Thì đó, cho nên nếu mà các bạn mà thấy những người vô gia cư ở bên Mỹ này, hoặc là ấy đó, thì họ không phải là không có những cái chương trình mà phụ giúp họ đâu, mà là tại vì họ muốn như vậy, cho nên họ không thể không thể lo hết tất cả. Mỗi người có được cái là mỗi người có một cái quyền lựa chọn mà, thì đó, cho nên tự do thì tự do, muốn làm gì làm, không có ai nói năng gì hết. Còn về cái nhân quyền thì dĩ nhiên là nhân quyền tự do, thì mình có tự do ngôn luận vậy đó, thì mình thích thì mình nói, mình không thích thì mình chửi ai cũng được, hay là mình phê phán ai cũng được, nhưng mà đừng có quá đáng thôi. Chứ còn ngoài ra là cái đó là cái tự do của mình muốn nói gì mình nói, không có sợ là bị công an bắt hay là bị cái này cái kia, trừ khi nào mà những cái hành động của mình là nó quá đáng hoặc là nguy hiểm cho người khác thì cái đó bị trừng phạt. Chứ còn ngoài ra là mình muốn làm gì mình làm. Mình không thích ở đây, mình có thể mình đi qua bên nước khác. Bây giờ nói về cái vụ mà di chuyển ha, tại sao người Mỹ ở bên đây sướng như vậy mà tại sao họ bỏ nước ra đi, cái đó là hoàn toàn không đúng ha. Tại vì họ lựa chọn, họ thích lựa chọn như vậy. Thí dụ giống như là bây giờ Nancy thí dụ cho ha, tại vì Nancy cũng tìm hiểu về những cái gọi là đi qua bên những nước khác ở đó, là expat đó, thì thứ nhất là cái trải nghiệm, cái thứ hai nữa là nhiều người đó, người ta ở bên đây thí dụ giống như là người ta về hưu sớm mà cái tiền của họ chưa có được lãnh tiền hưu trí, thì họ chỉ có dùng cái tiền mà họ tành tiện từ hồi đến giờ, tiết kiệm từ hồi đến giờ, thì cái số tiền đó không có được nhiều lắm, thì họ phải tần tiện. Thì nếu mà sống ở bên Florida này đó là thí dụ như cần $2,000 thì với cho cuộc sống người ta với được thoải mái, thì nếu mà cầm $2,000 đó mà đi qua bên Cancun, Mexico đó, nếu mà qua bển đó hả, bạn chỉ cần $1,000 thôi là bạn sống thoải mái, sống dư dả. Thì nếu mà như vậy đó, người ta nên đã dư được $1,000 rồi. Đó là như vậy, cho nên họ quyết định qua bển. Lúc mà Nancy qua bển đó là du lịch rồi, Nancy cũng có nhà ở bển, cho nên nói đó là không phải là họ không ấy đâu, mà họ có quyền mà, họ tự lựa chọn, họ muốn đi qua bển họ ở để cho tiết kiệm, vui vẻ hơn, và có biển đẹp, rồi có những cái thứ mà đáp ứng được với họ thì họ qua bển họ ở thôi, chứ không phải là họ bỏ xứ đi, thì không phải là họ bỏ nước mà ra đi đâu. Trời ơi, cái đó là quyền lựa chọn của họ mà. Họ đi, họ gọi là expat đó, có nghĩa là đi sống chỗ này chỗ kia một thời gian đó. Rồi Nancy thấy là có người bạn của Nancy là người Tây cũng đi rồi dắt nguyên gia đình qua bển bên Cancun với bên Ecuador, là một trong những cái nước ở gần ngay Mỹ này. Người ta bển hả, qua bển sống hả 8 năm trời luôn. 8 năm trời xong xuôi cái hả, sống được 8 năm rồi, xong cái tới lúc mà con bé nó cần phải vô học mà học á, thì vô học là lớp 3, lớp 4 gì đó, thì cái là họ phải sắp xếp rồi về lại Mỹ. Thì đó là những cái họ nói là hả, lúc mà mấy đứa nhỏ nó còn nhỏ đó, giống như là dưới 8 tuổi đó, thì họ muốn cho con của họ có một cái trải nghiệm, có thêm trải nghiệm và kiến thức, thì sau này đó là nó muốn làm gì cũng thuận tiện. Cho nên mỗi người có một cái suy nghĩ và một cái quyết định của mình, lựa chọn của mình là làm sao cho cuộc sống của mình nó tốt. Và nhiều người muốn trải nghiệm sớm thì họ đi sớm, còn nhiều người muốn trải nghiệm trễ thì họ đi trễ. Nói chung là họ có tự do,
cho nên không có cái gì ràng buộc hết, thì họ cứ đi thôi. Không được ở đây thì có thể đi 50 tiểu bang. Trời ơi, nhiều thứ lắm. Mỗi chỗ nó có một cái đặc sắc, mỗi tiểu bang có một cái đặc sắc riêng khác nhau, và có nhiều cái thú vị lắm. Cho nên nói ở bên Mỹ chán buồn là tại vì mình không có nhập, có nghĩa là không có quen với cái cuộc sống nhập gia chung với lại cái nước Mỹ, cho nên mình thấy là cái gì nó cũng lạ. Chứ khi mà mình đã là người bản xứ, hoặc là mình quen thuộc với lại cái lối sống ở đây á, thì nó rất là nhiều lựa chọn, vui vẻ và rất là thoải mái. Giống như Nancy làm rồi rảnh đi chơi, rồi chiều thì đi bơi, rồi nói chung là tùy cái lựa chọn của mỗi người thôi. Nancy thấy là đâu có chán đâu, Nancy không có thời gian để buồn, không có thời gian để chán nữa. Còn ăn uống thì tại vì mình thoải mái mà, mình có thể ăn đồ Tây được, ăn đồ Mễ được, ăn đồ Ý được, ăn đồ Nhật được, ăn đồ gì cũng được hết đó. Còn nếu mà thèm đồ Việt thì có đồ Việt, rồi thì mình tự nấu, hoặc là mình ra nhà hàng. Nói chung là đây đầy đủ mà, còn được nhiều lựa chọn, cho nên làm sao phải chán. Không có hòa nhập với cuộc sống ở đây thì dĩ nhiên là nó rất là chán. Không biết tiếng Tâm, không biết văn hóa, không biết gì hết thì trời chán chết luôn. Còn các bạn thấy không, trời ơi, nhà cửa ở đây rất là riêng biệt nè. Giống như là ra ngoài đường không thấy bóng ma nữa hết. Xe cộ không có ai phiền phức, không có ai gì hết, ai cũng giữ cái luật riêng của họ. Cho nên mình thấy không, nhà ai cũng im lặng hết trơn, không có nhộn nhịp đâu. Rất là riêng tư. Nhưng mà cái riêng tư đó là họ thích như vậy, vì đã trải qua bao nhiêu năm trời để sửa đổi cái luật tự do mà. Cho nên thấy không, nhà ai cũng riêng biệt, rất là tự do tự tại, không có ai phiền hà tới ai hết á. Còn cái nữa là ở bên đây á, nói về cái vụ mà nếu mà giống như ở Việt Nam á, là mình hát karaoke đó, thì nếu mà hát hò lớn rồi cái phiền phức cả hàng xóm rồi đủ thứ hết trơn á. Còn ở bên đây á, hát hò tại vì nhà ở cũng xa xa với nhau á, cho nên cũng không có ảnh hưởng gì mấy. Nhưng mà nếu mà cái nhà nào mà sát với nhau mà họ mà gọi cảnh sát á, là cảnh sát nó tới đưa đi về đồn liền. Nhưng mà nói chung á, là ở bên đây nó rất là yên tĩnh, không có bị những cái đó nó phiền phức. Về luật pháp, rồi về những cái gì đó là nó rất là nhiều luật để bảo vệ phụ nữ, bảo vệ con nít, và bảo vệ người già, rồi bảo vệ thú vật. Cho nên cái gì nó cũng rất là hiền hòa. Thì dĩ nhiên là ở đâu cũng có cái này cái kia, ở đâu cũng có người tốt người xấu, thì ở đâu cũng có trộm cắp, ở đâu cũng có ai nghiện, thì đó là cái thành phần đó là không thể nào không có được. Dù cho nước giàu, nước nghèo, nước gì cũng có những cái tệ nạn của cuộc sống như vậy. Thì vì những cái đó nó mới có cái ôn hòa để cho mình có một bài học. Đó là cũng là một cái bài học để cho danh dạy người đời. Thì biết cái nào là cái tốt, cái nào cái xấu, để tránh. Và những cái tốt thì mình nên làm nhiều để làm phước, làm việc bác ái. Thì nói chung là cuộc sống chỉ có là cái lựa chọn thôi. Và mọi người của chúng ta tới cái thế giới này là học hỏi mà. Thì đây, chỗ này là chỉ có một cái hành trình giống như là đi học rồi thôi. Thì người học giỏi thì được điểm cao và được nhiều cái lợi thế. Còn người học dở thì sẽ ở lại lớp và bị trừng phạt hoặc là gì đó, hoặc là phải ở lại học nhiều năm hơn. Cho nên các bạn hãy cứ mở lòng ra, rồi cho mình cái cơ hội để mình học hỏi, để mình phát triển. Chứ đừng có vì những cái nhỏ nhặt mà làm cho mình ưu phiền hoài, mệt lắm. Giống như là mỗi một buổi sáng mình thức dậy thì mình cũng có hai cái lựa chọn. Một là lựa chọn mình vui vẻ, thì cái nguyên một cái ngày đó mình có thể mình vui vẻ, tuy là cái tích
cực á, nếu mà mình cứ nghĩ về những cái tích cực thì cái ngày đó nó rất là thoải mái và vui vẻ. Còn nếu mà mình lựa chọn tiêu cực, nếu mà mình lựa chọn cái tiêu cực thì dĩ nhiên rồi những cái tiêu cực đó làm cho mình buồn phiền và không có thoải mái. Còn nói thêm một điều nữa là nói là về kỳ thị. Ở bên đây hả Nancy đâu thấy, không phải là không có kỳ thị nha, nhưng mà cũng là tùy theo cái nhận xét của mình thôi. Từ hồi đến giờ Nancy ở đây đâu có thấy kỳ thị gì đâu. Nancy sống ở trên đất Mỹ này bao mấy chục năm trời, đâu có thấy kỳ thị gì đâu. Mình kỳ thị họ thì có nghĩa là hả Nancy đi rất là nhiều nơi và rất là nhiều chỗ là tại vì chắc là những cái mà mình biết tiếng của họ mình cũng làm giống như họ thôi. Mình cái văn hóa rồi này kia, nếu mình biết luật, biết tiếng, biết hòa nhập thì làm sao họ kỳ thị mình, họ còn rất là thích mình nữa, tại vì mình khác lạ với họ. Rồi Nancy thấy là rất là ôn hòa. Nancy có người giữ trẻ cho Nancy là người da màu, rồi cũng có người da trắng, rồi làm cỏ, làm vườn cái này kia. Trời ơi, đủ loại người hết, đâu có kỳ thị. Nancy kỳ thị người ta thì có. Nói cho vui thôi chứ còn thiệt tình nói chung là kỳ thị hay không là do cái lối cách sống của mình và cái cách mình xử sự công việc thôi, chứ còn công ăn việc làm rồi từ hồi đến giờ Nancy chẳng thấy ai kỳ thị Nancy hết trơn. Dạ, có thêm 2 điều nữa Nancy muốn bổ sung là cái thứ nhất á, là về an ninh ha. Ở bên đây Nancy thấy là rất là an ninh hơn là ở Việt Nam nhiều. Bên đây nói chung là có 50 tiểu bang mà thì dĩ nhiên là cũng có trộm cắp, cũng có nhiều cái tệ nạn xã hội, nhưng mà đi ra ngoài đường á, là thấy không, nhiều khi mình mang cái phone, lúc Nancy về Việt Nam chơi á, là sợ ai cũng nói là coi chừng cái điện thoại nha, đi ra ngoài đó là hở ra là bị giật liền. Cho nên cái Nancy thấy cái an toàn đó ở bên Mỹ này á, tuy là mỗi chỗ nó mỗi khác nhưng mà đa số là rất là an toàn. Mình đi ra ngoài mình không có sợ là bị người ta giục phone. Và nếu mà có trộm cắp hay cái gì đó là cần những cái vật lớn thôi, chứ còn những cái lặt vặt như vậy thì không có đến nỗi. Còn cái nữa là đi ra ngoài người ta vẫn đeo hột xoàn cái này kia, chứ Việt Nam đâu dám đeo. đeo hột xoàn hay là đeo dây chuyền hay cái gì nặng mà nhiều tiền á, có giá trị á, là sợ lắm. Trời ơi, thôi mất công không có chu toàn về Mỹ được. Nancy thấy cái mạng người ở bên đây người ta rất là quý luôn. Giá nếu mà có chuyện gì xảy ra đó là được bồi thường, rồi được chăm sóc, rồi được rất là đàng hoàng. Nếu mà mình không có tiền đi chăng nữa chính phủ cũng chôn cất mình luôn. Chôn cất mình luôn. Dạ, về cái an toàn trong cuộc sống hàng ngày đó, ở bên đây thấy rất là bình thản, không có phải lo nghĩ giống như là bị thì ở cái tệ nạn ở đâu cũng có, nhưng mà nói chung là nếu mà mình có ở cái chỗ nó đỡ phức tạp á, thì là đi lại trong ngày đâu có rất là thoải mái, không có ai đụng chạm tới mình hết trơn á. Rồi mình đeo vàng dòng hay là cái gì đó không có ai cũng không ai để ý luôn. Nói chung là ở bên đây không có, nếu mà bạn có tiền hay là không có tiền đi ra ngoài đường không có ai biết nữa. Nhà nào ấy nhà đó thôi. Giống như là mặc đồ hiệu sang trọng hay là đi xe sang trọng, người ta dòm cái thôi, chứ người ta cũng không để ý mà xí xóa cái này như kia, người ta không có đánh giá như vậy. Cho nên rất là nhiều người mà có rất là nhiều tiền, cho nên khi mà họ đi ra ngoài đường đâu có biết là họ là triệu phú tỷ phú gì đâu. rất là đơn giản, không có xoa xua nhiều. Còn cái nữa thì đó là cái an toàn. Nancy thấy là ở Việt Nam mình cái tánh mạng của con người nó quá rẻ đi. Nếu mà có chuyện gì xảy ra đó, thấy đi về Việt Nam Nancy sợ nhất là đi xe máy quẹt hay là đi mà tốc độ nhanh cái mà bị tai nạn cái là xong luôn. Rồi thì ở đâu quen đó, nói chung là như vậy. Nhưng mà còn về tai nạn xe cộ rồi này kia, thấy ở bên Việt Nam thấy phức tạp quá. Còn ở bên
Mỹ này á, tai nạn xe cộ, nếu mà có chuyện gì á là cứ đưa bảo hiểm ra, rồi mình đâu có cần phải nên nói chuyện than phiền gì đâu. Thì nếu mà ấy thì xin lỗi một cái, rồi cái đưa bảo hiểm ra, rồi tự bên người có tai nạn hay gọi cho công ty bảo hiểm là nó giải quyết hết. Mình không có cần phải dính líu hay cái này kia. Còn về trường học của mấy đứa nhỏ nha, ở bên đây được nhiều phúc lợi lắm. Có nghĩa là những người đi làm đóng thuế đó thì đa số là giàu nghèo hay gì ai cũng phải đóng thuế hết, trừ khi nào mà không có làm ra đồng nào thì không đóng thuế. Nhưng mà có đi làm mà có đóng thuế thì cái số tiền đó là trả cho tiền thuế trường học. Thì những cái tiền thuế trường học đó thì những học sinh con cái của mình đi học không có tốn tiền. Từ lớp 1, nhiều tiểu bang, nhiều thành phố có cho luôn cả lớp mẫu giáo luôn. Thì từ mẫu giáo cho tới lớp 12, có nghĩa là hết trung học, học hết trung học không phải tốn một đồng nào hết trơn á. Còn nếu có nghĩa là trường cũng rất là thoải mái. Còn về trường học thì các bạn cũng biết là bên đây trời ơi, giàu nghèo giàu thì không nói rồi, thì người ta có tự trả tiền đi cái học trường cho con sang trọng nhất có thể. Còn nếu mà thì đó là còn về trường học thì giàu nghèo gì không cần biết, miễn sao là nếu mà đi vô trong trường học thì trường học chính phủ sẽ trả trường học cho các em từ mẫu giáo cho tới trung học luôn. Thì học hết trung học không có miễn phí hoàn toàn. Còn nếu mà bạn nào, gia đình nào mà nghèo quá đó thì họ còn được bổ sung thêm là đi ăn trường á, là phải cho luôn đồ ăn cho con nít này ha. Rồi có rất là nhiều phúc lợi khác nhau. Và nếu mà lên đại học mà gia đình nào mà nghèo quá đó mà không có đủ khả năng trả cho con tiền đi học đại học á, là chính phủ bao luôn. có nghĩa là nghèo cũng có cái lợi của nghèo ha. Nói chung là giống như là Nancy nói đó, là một là giàu thì thật là giàu luôn, hai là nghèo thiệt là nghèo luôn, còn không là ở giữa giống như Nancy là chết chắc. Tại cái gì cũng phải tự trả, rồi cái gì cũng phải không có nhiều cái phúc lợi giống như là mình muốn. Nhưng mà đổi lại thì mình có những cái giống như là tuy là mình đóng thuế cao thì ở đâu cũng vậy thôi. Nếu mà mình nhập gia tùy tục thì miễn sao mình làm tốt cái nhiệm vụ của mình và mình cố gắng mình phát triển bản thân, rồi đừng có làm phiền hà thiên hạ là mình tốt rồi. Không, bạn thấy không, từ nãy giờ có bóng ma nào đi lại đâu. Ai cũng ở trong nhà người ta hết trơn. Nó rất là yên tĩnh, chỉ có mình quậy thì mình quậy thôi, chứ còn không có ai ra phiền hà mình đâu. Rồi nếu mà có gì đó hàng xóm của mình cũng rất là thoải mái giúp đỡ. Nói chung là đó là mỗi một người có một cái cách sống, một cái lựa chọn. Thì nếu mà mình mình hòa nhã thì ai cũng thương mến mình hết trơn á. Rồi cái sống của mình nó sẽ an nhàn và thoải mái hơn. Thì Nancy thấy là cuộc sống bên Mỹ này, nếu mà mình hòa nhập được và mình có cuộc sống có công ăn việc làm ngon lành và có nhà cửa có ổn định rồi đó, thì có cuộc sống rất là sung sướng. Mỗi người có một cái lựa chọn mà, thì mình lựa chọn làm sao đó cho cái cuộc sống của mình nó an nhàn, tốt, vui vẻ, cho gia đình thoải mái là tốt rồi. Cái sướng ở bên Mỹ là mình có cơ hội, mình có lựa chọn, mình có tự do, cho nên rất là tự do tự tại. Cái đó tiền mua cũng không được. Nếu mà mình muốn giàu thì mình nắm bắt cơ hội và mình có bản lĩnh thì làm giàu rất là dễ. Còn nếu mà mình muốn nghèo thì cũng được mà, không có tiền thì có thể nhờ chính phủ giúp đỡ. Đó là cái sướng ở bên Mỹ này. Cái đó là chuyện lựa chọn của mỗi người. Dạ, video ngày hôm nay cũng dài rồi, cho nên Nancy hôm nay chỉ có nói về những cái ưu điểm. Thì nói những cái ưu điểm chính ở bên nước Mỹ làm sao, như thế nào và có sướng hay không. Thì đó là những cái tâm sự và những cái chia sẻ Nancy muốn nói hôm nay. Ngày mai mốt có thêm thời gian thì Nancy nói về những cái nhược điểm ở bên nước Mỹ này. Mong các bạn hãy đón xem ha. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé, và cho Nancy một like, triệu like cũng được. Cảm ơn nhiều. Bye bye.